Xin chào các bạn. Video trước thì mình có chia sẻ với các bạn về cái ổ cắm bơm nước tự động an toàn này rồi. Thế nhưng mà cũng có một số bạn nói là cái này là không cần thiết, mua làm gì cho nó phí tiền. Thì cái này là tùy từng quan điểm mỗi người thôi. Thế nhưng mà theo mình cái ổ này cực kỳ cần thiết và bắt buộc mỗi gia đình nên có. Kể cả các bạn có mua cái loại này hay loại khác nhưng mà vẫn nên có cái tính năng giống như cái loại như thế này. Bởi vì sao? Bởi vì nó sẽ bảo vệ cái tính mạng cho gia đình của các bạn, cho chính bản thân bạn luôn. Nếu như không thì có thể là chúng ta đã xanh cỏ từ lâu rồi. Nhưng cái video trước có thể là mình chia sẻ chưa kỹ càng, nên mình sẽ làm tiếp một cái video để chia sẻ kỹ lại cho các bạn về cái tính năng an toàn rất cần thiết mà các bạn cần phải mua nó. Rồi đầu tiên mình sẽ phân tích lại cho các bạn vì sao mà cái cách đấu thông thường nó lại nguy hiểm. Thì các bạn nhìn thấy đây, điện 220 muốn cung cấp cho máy bơm nước để bơm lên tét nước, đúng không ạ? Thì sẽ cần có một cái phao ở trên tét nước để nó cảm biến cái mức nước ở trong cái tét nước đó. Nếu như cái mức nước nó thấp thì lập tức cái phao này nó đóng và bơm sẽ kích hoạt để bơm nước lên tét. Còn cái mức nước nó đầy thì phao nó sẽ mở. Thì các bạn nhìn thấy cái đây là cái sơ đồ đấu thông thường, đúng không ạ? Chúng ta sẽ lấy một cái đường dây, chúng ta đi thẳng lên một cực của trên phao. Một cực còn lại sẽ đi qua cái đầu của máy bơm. Cái đầu dây còn lại của máy bơm sẽ đi vào cái cực còn lại của nguồn điện. Thì các bạn để ý với cái sơ đồ này, có nhiều bạn bảo là cái dây mà lên phao thì chỉ cần lấy cái dây trung tính hay là dây nguội. Thì các bạn để ý đây, nếu như một cái dây này là lên phao, giả sử như cái dây này lên phao đây là cái dây trung tính, thì các bạn nhìn thấy lên phao thì nó ở một cực của nó thì là dây trung tính thì nó sẽ không nguy hiểm rồi. Thế nhưng mà đối với một cái dây pha, nó lại qua cái cuộn dây của cái máy bơm, các bạn nhìn thấy không? Nó qua cuộn dây máy bơm và nó lên cực còn lại của cái phao điện. Như vậy rõ ràng các bạn có đấu kiểu gì thì ở một trong hai cực của phao điện thì nó vẫn có cái pha lửa của cái điện áp 220 nó thường trực ở đây. Nó rất nguy hiểm và không may nó dò ra bồn thì nó gây giật chết người. Kể cả nó không gây giật chết người nhưng mà không may mà chúng ta sờ vào, chúng ta giật mình, chúng ta ngã từ trên mái nhà xuống đất là cũng ngoỏm củ tỏi rồi. Đây, bây giờ mình sẽ có một cái mô hình đấu thực tế theo cái sơ đồ thông thường cho các bạn xem. Thì các bạn thấy đây là một cái phao điện, ở trên phao điện nó sẽ có hai cực, đúng không ạ? Và đây là cái ổ cắm ra bơm, thì mình lấy cái quạt kia để mô phỏng bơm. Và cái đồng hồ này mình sẽ đấu song song với hai cực của phao điện để các bạn thấy rằng là cái điện áp ở hai đầu phao điện nó đang là bao nhiêu vôn. Bây giờ mình cắm điện, các bạn để ý đồng hồ nhá. Các bạn nhìn thấy chưa? Cắm điện một cái, phao điện này, phao điện đang có cái điện áp thường trực là khoảng 220V, gọi là hơn 200V đây. Và bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem là cái dây pha, dây lửa nó có ở trên đầu cực phao điện không nhá, các bạn nhá. Cái này không có này. Đây, đây có này. Bây giờ mình đảo chiều đi các bạn nhé, đảo chiều này. Đảo chiều này. Đấy, vẫn có điện áp 220 này. Thì dây này nó không phải là dây lửa nữa mà nó chuyển sang dây trung tính rồi. Thì dây này nó mới là dây lửa này, các bạn nhìn này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Thì các bạn có thể thấy rằng cho dù các bạn có đảo chiều dây gì thì một trong hai cực của phao nó luôn luôn là pha lửa ở phía trên và điện áp ở hai cực phao này đang là hơn 200V, rất nguy hiểm. Đây, mình kích hoạt cao này. Các bạn nhìn thấy chưa? Kích hoạt phao thì bơm chạy này, quạt quay này, nhả này. Đó, thì đó là cái cách đấu thông thường rất chi là nguy hiểm luôn. Đảm bảo với các bạn là cực kỳ nguy hiểm và các bạn không nên đấu theo cái cách này nữa. Và đây là cái mô hình mà mình đã đấu cái phao chống giật các bạn nhé. Mình sẽ đấu theo đúng cái sơ đồ này các bạn nhé. Trong đó là mình sẽ dùng cả cái phao phía dưới là phao của bể ngầm và cả phao phía trên. Thì các bạn nhìn thấy cái sơ đồ đấu thì nó rất chi là rõ ràng rồi. Và đằng sau của cái phao này các bạn nhìn thấy chưa? Đằng sau cái phao này người ta cũng ghi chú rất rõ này. Cái điện AC 220 thì đấu vào hai cái cọc này. Đây, còn ở giữa là phao trên, ở bên phải là phao dưới. Các bạn cứ đấu đúng như thế thì đảm bảo các bạn là hoạt động ngay, không cần phải đắn đo cái gì cả. Còn nếu các bạn có một phao ở phía trên thôi thì thông thường hầu hết các nhà nó chỉ có một phao phía trên thì các bạn đấu theo sơ đồ này. Trong đó là cái dây số 3, số 4 tức là cái phao dưới đấy thì chúng ta sẽ đấu tắt lại vào với nhau thì là nó hoạt động thôi. Thì bây giờ mình sẽ test cho các bạn xem là cái công dụng của cái phao này nó bảo vệ tính mạng cho chúng ta như nào. Thì như cái cách đấu trước thì các bạn thấy được rằng là trên hai đầu của cực phao trên, kể cả như cực phao dưới, nó đều có cái điện áp xoay chiều 220 rất nguy hiểm, đúng không ạ? Nhưng mà với cách này đây mình đã cấp điện vào rồi. Đây mình giật cho các bạn xem này.
Đấy, thấy chưa? Là có điện, đang có điện 220 nhá. Nhưng mà cái đồng hồ này là cái đồng hồ nó đo cái điện áp lớn quá nên là không đo được cái điện áp ở đây, thì mình sẽ phải dùng một cái đồng hồ vạn năng này. Mình sẽ đo bằng cái đồng hồ vạn năng này thì các bạn xem cái điện áp ở hai đầu của cái phao này nó là bao nhiêu vôn. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Có 5V các bạn nhá, 5V DC một chiều các bạn nhá, 5V DC một chiều. Thì với cái điện áp như thế này, đây mình dùng tay luôn sờ vào, thấy chưa? Không giật, sờ cả cực kia không giật. Thấy chưa? Đây là điện áp DC một chiều 5V, sờ thoải con gà mái không bao giờ bị giật. Các bạn yên tâm một cái điều đấy. Thì đấy là một cái tính năng an toàn khi mà không may cái dây điện mà ở trên phao, không may nó bị chuột cắn hay nó bị lão hóa, nó dò điện ra bồn, thì chúng ta có chạm vào thì chúng ta cũng không bị giật. Còn đối với cái cách đấu thông thường cũ ấy, thì điện nó dò ra, nó giật cho, một là chúng ta chết người, hai là chúng ta giật mình, chúng ta ngã xuống cũng có thể nguy hiểm tới tính mạng của chúng ta. Nhưng mà với cái phao an toàn này thì điện áp lên phao nó chỉ là 5V thôi. Đây sờ thoải con gà mái luôn. Đây mình kích hoạt nhá, kích hoạt phao này, quạt chạy nhá. Các bạn thấy chưa? Quạt chạy này, sờ vẫn không sao nhá. Đây mình sờ hẳn này, nhả phao ra này, thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Nhả phao, quạt tắt này, kích hoạt này, quạt chạy này, các bạn thấy chưa? Không hề có vấn đề gì cả. Đây còn đối với phao dưới nhá, phao dưới thì mình đấu vào cái chân này, đây các bạn này thấy đây, đây phao dưới này. Còn phao trên là đấu vào giữa này. Đây mình sờ luôn này, thấy chưa? Kích hoạt này, bơm chạy này, nhả ra, bơm tắt này, không vấn đề gì nhá. Đây giật cả phao dưới này. Phao dưới mà nó cạn nước ấy thì là nó sẽ ngắt bơm. Các bạn thấy chưa? Không có vấn đề gì. Có nhiều bạn nói rằng cái ổ cắm này chống giật cho phao này, cho tét nước rất chi là ok rồi. Thế nhưng nếu như trường hợp mà máy bơm đang ở chế độ nghỉ như này, nhưng máy bơm vẫn luôn luôn cắm vào cái ổ cắm này, thì nó có tính năng ngắt điện ra khỏi cái máy bơm, tức là tính năng chống giật cho cái máy bơm hay không. Thì mình đảm bảo các bạn là cái này nó có, nhưng do các bạn đấu chưa đúng nên là nó không phát huy tác dụng của nó. Rồi bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn này. Thì các bạn nhìn thấy ở cái đằng sau này, người ta đã hướng dẫn rất rõ này. Cái dây cấp nguồn vào trong cái ổ cắm này thì các bạn nhìn thấy nó có ghi chữ N và chữ L. Đối với chữ N thì các bạn sẽ đấu cái dây nguội vào đây hay là dây trung tính. Còn đối với dây L các bạn sẽ đấu dây pha hay là dây lửa vào. Nếu như các bạn đấu ngược lại thì nó sẽ mất đi cái tính năng là chống giật cho máy bơm các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ quay ra để mình xem là cái cực này là đúng chưa. Cái dây bên trái là phải đúng là dây lửa thì mới đúng các bạn nhá. Bây giờ mình sẽ đo này. Thì các bạn nhìn thấy là cái đèn bút điện là nó có sáng nhá. Như vậy là chúng ta đã đấu đúng rồi. Thì bây giờ mình sẽ test xem cái đầu ra của cái ổ cắm này nó có dây lửa ra hay không. Mình sẽ dùng một cái dây cắm rời ngoài như này. Đây, mình sẽ dùng một cái dây rời như này để chúng ta sẽ test. Chúng ta sẽ cắm vào cái ổ auto này nhá. Còn cái ổ men này thì là cái ổ nó cắm điện lưới trực tiếp vào rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ tắt bớt cái đèn đi để cho các bạn nhìn dễ này. Bây giờ nhá, mình giật này, máy bơm chạy này. Các bạn thấy chưa? Quạt chạy nhá. Tắt này. Như vậy là đang có điện lưới vào trong cái ổ cắm này. Bây giờ mình sẽ dùng cái bút điện này. Cái ổ bình thường là cái ổ ở phía trên này đang có điện này. Nó sẽ hơi khó nhìn đấy. Rồi bây giờ mình kích hoạt máy bơm nha các bạn nhá. Kích hoạt máy bơm này, các bạn thấy chưa? Bơm chạy nhá. Thì bây giờ nó sẽ có một cực nó sáng này. Cực này không sáng này. Thì cực trên nó sẽ sáng này. Các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, cực trên là dây lửa nó sáng này. Các bạn thấy chưa? Bây giờ mình nhả bơm ra này. Đấy, nhả phao ra này thì cực trên dây lửa nó tự ngắt đi. Như vậy rõ ràng các bạn thấy rằng nếu như mà máy bơm đang ở chế độ chờ thì hai đầu của máy bơm này nó sẽ không có cái điện dây pha nó cấp ra. Nên các bạn yên tâm được rằng máy bơm ở chế độ chờ nó vẫn có cái tác dụng là chống giật cho máy bơm. Rồi thì có nhiều bạn nói rằng cái ổ cắm này nó cấp điện 5V lên trên cái phao này. Nhưng mà với cái điện áp 5V thì nó thấp quá, mà kéo dài 5V từ dưới tầng 1 mà lên tầng cao. Thông thường các gia đình thì nhà cao khoảng 6 tầng trở xuống thôi. Mà kéo dây từ tầng 1 lên tầng 6 thì có thể là suy hao điện áp. Thì cái ổ cắm này nó còn hoạt động ổn định hay không? Khoảng 6 tầng nó tương ứng với khoảng 20 đến 30 mét dây. Nếu mà dây tốt thì cái nội trở của nó chỉ khoảng dưới 5 ôm thôi. Còn nếu như mà cái dây nó quá lởm mà nó khoảng 20 đến 30 ôm thì đấy là dây quá lởm rồi. Cái dây đấy các bạn nên bỏ đi. Nhưng mà để test thì mình sẽ test luôn cho các bạn bằng cách đó là mình sẽ dùng một con chở 47 ôm luôn nhá. Mình sẽ nối tiếp cái dây từ ổ cắm này lên dây phao các bạn nhá. Chúng ta mô phỏng giống như cái việc là cái nội trở dây nó kéo dài ấy, là cái nội trở dây nó tới 47 ôm. Đây mình sẽ đo luôn cho các bạn cái con chở này xem là bao nhiêu ôm.
Đấy các bạn nhìn thấy này, 46,6 ohm nhá. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ kích hoạt này. Bây giờ đây là cái đầu dây phao mà mình đã tháo rời ra rồi. Đây mình cắm trực tiếp vào, sau đó mình kích hoạt bơm này. Thì bơm chạy, các bạn nhìn thấy chưa? Bơm chạy chưa? Nhả ra bơm tắt này. Bây giờ mình lấy cái đầu này, mình sẽ nối tiếp qua con điện trở này, con điện trở 47 ohm nhá. Mình kéo này. Các bạn nhìn thấy chưa? Vẫn hoạt động bình thường nhá. Bơm vẫn hoạt động bình thường nhá. Nhả ra này, tắt này, cắm vào này, bơm vẫn hoạt động bình thường. Như vậy với cái thí nghiệm này thì các bạn có thể thấy được rằng cái ổ cắm này mặc dù nó chỉ đưa cái điện áp rất thấp lên phao là có 5V thôi, nhưng mà thoải mái để cho gia đình của các bạn hoạt động các bạn nhé. Thì qua cái video này thì các bạn thấy được rằng cái sự cần thiết phải có một cái thiết bị để làm sao để giảm áp khi mà điện áp nó lên phao và lên bồn, và nó sẽ bảo vệ cái tính mạng cho chúng ta. Và cái này là rất cần thiết và bắt buộc mọi người cần phải mua cho gia đình mình luôn. Bởi vì tính mạng của các bạn đáng giá hàng triệu đô, chứ không phải là đáng giá mấy trăm ngàn đâu mà các bạn tiếc mấy trăm ngàn không mua những cái thiết bị như thế này. Do đó những cái thiết bị này là rất cần thiết. Nếu như các bạn tìm được những cái thiết bị nào có tính năng tương tự thì mình khuyên các bạn nên mua ngay cho gia đình luôn. Còn nếu không, các bạn có thể là mua ngay cái thiết bị mà gia đình mình đang sử dụng như thế này. Khá ok mà bảo hành tới tận 3 năm. Rồi, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.